Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn khâu sổ theo hình thức là khâu sổ chỉ dài. Đây thì mình tận dụng một miếng da còn thừa để làm bìa. Nếu như mà không có da thì bạn có thể sử dụng bìa cứng hay là vải giả da để làm bìa cho sổ. Mình sử dụng giấy vẽ định lượng 120g trên mét khối với kích thước là 9 x 12 inch để làm ruột của cái cuốn sổ này. Sau khi tách ra 24 tờ giấy thì mình gập đôi 3 tờ một lại để tạo thành các cái tay sổ. Mình sử dụng miếng da đã cắt để đo kích thước cho các cái tay sổ. Tiếp đó thì mình lấy một tay sổ mẫu và cắt theo cái phần đánh dấu lùi vào khoảng 2 tới 5 mm để đảm bảo là tay sổ thì nhỏ hơn kích thước của bìa sổ. Sau đó thì mình sử dụng cái tay sổ mẫu để cắt các cái tay sổ còn lại. Bây giờ thì mình sẽ đo và đánh dấu các cái điểm khâu sổ. Ở đây mình đánh dấu 6 điểm. 2 điểm đầu tiên thì cách mép sổ khoảng 1 cm, 2 điểm tiếp theo cách hai cái điểm này cũng 1 cm và 2 điểm cuối cùng thì cách hai cái điểm này 7 cm. Sau đó thì mình sẽ đặt tay sổ mẫu lên các cái tay sổ còn lại, sử dụng một miếng bìa hay là thước kẻ để đánh dấu các cái tay sổ còn lại theo cái điểm đánh dấu của tay sổ mẫu. Sử dụng tay sổ mẫu để đánh dấu các cái điểm khâu sổ trên bìa da. Mình sẽ tạo thành một đường thẳng các cái điểm khâu sổ, mỗi điểm sẽ cách nhau 2 mm. Số lượng các cái điểm khâu sổ trên bìa thì sẽ bằng số lượng điểm khâu sổ trên một tay sổ nhân với số lượng các cái tay sổ. Sau đó thì mình sẽ thực hiện đục lỗ các cái điểm khâu sổ trên bìa da cũng như là trên các cái tay sổ. Tiếp theo là để xác định cái chiều dài của chỉ khâu thì mình sẽ ước lượng chiều dài của chỉ khâu bằng chiều dài của một tay sổ nhân với số lượng các cái tay sổ. Để cho đường khâu được sắc nét hơn cũng như là lúc khâu thì chỉ không bị rối, lần này thì mình sẽ sử dụng sáp ong để tạo độ trơn và độ bóng cho chỉ khâu. Từ giữa tay sổ đầu tiên, mình sẽ khâu vào lỗ đầu tiên của tay sổ và của bìa da. Sau đó thì mình sẽ khâu quay trở lại vào đúng cái lỗ này và sẽ dừng kim khi tạo được một cái vòng chỉ nhỏ. Mình hay sử dụng một chiếc kim khác để cố định tạm thời cái vòng chỉ này. Sau đó thì mình sẽ tiếp tục khâu qua các cái lỗ tiếp theo của cả tay sổ và bìa da. Khi bạn khâu tới lỗ cuối cùng thì lấy tay sổ tiếp theo và từ phía bìa da khâu vào lỗ đầu tiên của hàng tiếp theo. Mình tiếp tục khâu hết các cái lỗ còn lại của tay sổ này cũng như là của bìa da. Khi mà bạn khâu tới cái lỗ cuối cùng bên ngoài của bìa da thì mình sẽ khâu qua cái vòng chỉ mà bạn tạo ra lúc ban đầu. Sau đó thì mình sẽ khâu tiếp cái tay sổ thứ 3 từ lỗ đầu tiên tới lỗ cuối cùng.
Khi mà bạn khâu tới cái lỗ cuối cùng của tai sổ thứ 3 và của bìa da thì mình sẽ vòng chỉ qua cái mũi khâu của tai sổ trước và sẽ khâu cái tai sổ tiếp theo. Mỗi khi mà mình khâu tới cái lỗ cuối cùng của từng tai sổ thì bạn cần vòng chỉ qua cái mũi khâu của tai sổ trước đó. Khi bạn khâu tới cái lỗ cuối cùng của tai sổ cuối cùng thì mình sẽ vòng chỉ qua cái mũi khâu của tai sổ trước. Sau đó thì sẽ đưa kim quay trở lại đúng cái lỗ cuối cùng này và thắt nút chỉ tại đây. Sau đó cắt chỉ thừa và bạn đã hoàn thành một cuốn sổ mới rồi. Tùy theo sở thích, bạn có thể thêm dây buộc cho sổ. Để có thể thêm dây buộc thì từ khoảng giữa của cái bìa sau mình sẽ tạo 3 cái đường cắt nhỏ cùng với một cái đường cắt nhỏ trên một đầu của dây buộc. Mình sẽ luồn cái đầu có đường cắt của dây buộc vào cái đường cắt phía trong cùng, đầu còn lại sẽ vào đường cắt ở giữa. Sau đó thì sẽ luồn một đầu của dây buộc vào cái đường cắt trên cái đầu còn lại. Cuối cùng thì mình sẽ luồn cái dây buộc qua cái đường cắt phía ngoài cùng trên bìa da. Chúc các bạn đóng sổ vui và nhắn mình nếu như mà bạn có bất cứ câu hỏi nào nhé. Chào các bạn.